Thất Sơn Mầu Nhiệm, Vật Sĩ và Nguyễn Văn Hầu. Trên năm non rồng phụng tốt tươi, miền bảy núi mà sâu báu quý. Lời Đức Huỳnh giáo chủ. Lời nhà xuất bản. Quyển Thất Sơn Mầu Nhiệm của Vật Sĩ và Nguyễn Văn Hầu do nhà xuất bản Liêm Chính ấn hành lần thứ nhất năm 1955, cách đây 17 năm. Hôm nay thể theo lời khuyến khích của thân hữu, cũng như sự mong muốn của tất cả quý vị độc giả chưa được xem qua quyển Thất Sơn Mầu Nhiệm, nên chúng tôi cho tái bản và được tác giả bổ khuyết vào ba ông đạo: ông đạo Ngoạn, ông đạo Lập, ông đạo Lãnh, để cho đầy đủ những vị thiêng liêng của vùng Thất Sơn Mầu Nhiệm. Nhà xuất bản Từ Tâm. Tựa. Thưa chư độc giả thân mến, ngày nay chúng ta đã dư biết rằng khối tín đồ đứng sau lưng Đức Huỳnh giáo chủ phỏng định hơn 2 triệu người. Không còn ai mà chẳng biết rằng khối tôn giáo và cách mạng vĩ đại này đã từng thi thiết biết bao công trình trong cuộc chấn hưng Phật đạo và mưu quốc vị dân, làm chấn động cả dư luận quốc tế. Người tín đồ nào cũng biết rằng khối của mình thuộc về phái Bửu Sơn Kỳ Hương, nhưng chưa chắc người nào cũng biết rằng giáo phái này xuất hiện từ dãy Thất Sơn huyền diệu, hiển linh, nhiệm màu, kỳ bí, vùng hoa địa của Việt Nam, bởi đó là nơi tích tụ tinh hoa của đất nước. Đến cái việc đề dấu chân trên Thất Sơn thì có biết bao người vẫn chưa được dịp. Để thuyết minh những điều nhận xét trên đây, và để giúp các vị nào chưa viếng Thất Sơn có một ý niệm khá rõ rệt về nơi linh thiêng huyền bí này, quyển Thất Sơn Mầu Nhiệm được ra đời. Thất Sơn Mầu Nhiệm, Thất Sơn Mầu Nhiệm. Quả thật như thế, và cũng vì thế nên 4 chữ Thất Sơn Mầu Nhiệm mới được dùng để đặt tên cho quyển sách này. Chúng tôi có thể nói rằng càng đọc, chư độc giả sẽ càng ngạc nhiên, và khi đọc xong, các bạn sẽ có một cảm giác vô cùng hứng khởi. Ngạc nhiên vì những tài liệu sưu tầm để ghi chép vào đây đều đặc sắc. Hứng khởi vì chúng ta đã không có tự ti, mặc cảm, lại còn thêm nguồn tin tưởng vững vàng rằng phái Bửu Sơn Kỳ Hương sẽ thành công cứu cánh, và cái cảnh phẳng lặng bốn bề Thái Vũ mở hội Vĩnh Thanh chỉ còn là một vấn đề thời gian mà thôi vậy. Trong quyển sách này, từ nguồn gốc địa lý đến lịch sử chinh phục, từ bản kê danh hiệu đến sự quan trọng về mọi phương diện của Thất Sơn, từ tiểu sử Đức Phật Thầy Tây An đến tiểu sử các vị giáo chủ và các vị đại đệ tử của Đức Phật Thầy, từ tiểu sử các tu sĩ đời sau đến lược sử của Đức Huỳnh giáo chủ, từ quan niệm của các vị trong phái Bửu Sơn Kỳ Hương đến những sự nhiệm màu mà mọi người có thể nhận xét về Thất Sơn. Mục nào chúng tôi cũng cố gắng viết cho đúng sự thật và làm cho bạn đọc được sảng khoái tinh thần. Sở dĩ quyển sách này có hy vọng đạt được kết quả ấy là vì chúng tôi đã phí rất nhiều công phu để đi đó, đi đây, sưu tầm tài liệu một cách kỹ càng, chính xác. Trong công tác này, quý bạn Ký Bảy, Hữu Trí, Văn Kiên đã góp nhiều phần công xứng đáng. Ở đây, chúng tôi xin thành thật cảm ơn ba ông bạn này và tất cả những bạn xa gần đã giúp thêm chúng tôi những tài liệu quý báu, hoặc kể lại những điều mà chúng tôi thành tâm cho là cao siêu, cổ kính. Chúng tôi cũng xin chư độc giả vui lòng chỉ cho những điều sơ sót hay chưa đúng, mà thế nào cũng không tránh khỏi. Kỳ tái bản này đã bổ chính lại và thêm vào cho được hoàn hảo. Một ông bạn tỏ vẻ lo ngại và thỏ thẻ với chúng tôi rằng anh em trong tôn giáo sẽ thích quyển sách này lắm, nhưng sợ các bậc trí thức khác sẽ chỉ trích gắt gao và cho rằng trong thời kỳ nguyên tử lực mà còn nhắc chuyện xa xưa, bày điều dị đoan, mê tín. Chúng tôi đã an ủi ông bạn ấy rằng trong vũ trụ, nếu có những luật vật lý mà thường nhân học hiểu được, thì cũng có những luật huyền bí
mà chỉ có bậc siêu phàm mới được học và được đạt. Học và đạt được những luật đó, tức là hiểu huyền cơ của tạo hóa, hoặc có những phép thần thông. Hơn 2.500 năm trước, Đức Phật Thích Ca đã thấy trong nước có vi trùng. Khoa học đời nay phải đợi đến thế kỷ thứ 16 mới thấy bằng kiến hiển vi. Khi khảo cứu về kim tự tháp ở Ai Cập, người ta mới thấy rằng hơn 4.000 năm về trước, các vị hiền triết tu sĩ đã biết những điều mà hồi giữa thế kỷ thứ 16, khoa kỹ hạ học mới khám phá được một phần. Cho đến ngày nay mà khoa học của người đời vẫn chưa khám phá được tất cả huyền vi của tạo hóa. Nay, nếu chi bằng vào khoa học thực nghiệm mà phủ nhận giá trị khoa học huyền bí và pháp luật của người xưa, thì chưa phải là chân trí thức vậy. Huống chi, những điều chép trong quyển Thất Sơn Mầu Nhiệm về các vị trong phái Bửu Sơn Kỳ Hương đều là chuyện do những tín đồ trung thành thuật lại một cách kính cẩn e dè, có bớt chứ chẳng có thêm, và nhất là không hề có một hậu ý tuyên truyền quảng cáo. Về phần chúng tôi, làm xong việc khảo cứu này, chúng tôi đã thỏa mãn được tấm lòng hoài cổ và nhắc lại được những gương hiếu nghĩa trung trinh. Bao nhiêu đó cũng đủ làm cho tinh thần chúng tôi được vô cùng hoan hỷ. Kính tự Mạnh Xuân năm Ất Mùi, Dương lịch năm 1955, Nhật Sĩ và Nguyễn Văn Hầu. Phần thứ nhất: nguồn gốc, danh hiệu, lịch sử và sự quan trọng của Thất Sơn. Chương 1: nguồn gốc và danh hiệu. Phần 1: nguồn gốc xa xăm. Nước Việt Nam ở vào vùng cuối cùng của những khối núi vĩ đại từ trung tâm Á Châu đổ dốc xuống bờ biển Thái Bình Dương. Vị trí đặc biệt ấy đem lại cho nước ta một cục diện lồi lõm, thay hình đổi dạng tùy theo miền. Từ Bắc chí Nam, nước ta có 3 khu vực thiên nhiên. Trong 3 khu vực ấy, núi non choán một phần lớn, bao bọc một vài thửa bình nguyên, đồng bằng. Một, ở Bắc Việt, những dãy núi hình rẽ quạt, cao từ 1.000 tới trên 2.000 thước, trên một cánh đồng hình tam giác, châu thổ của sông Hồng Hà và sông Thái Bình. 2, ở Trung Việt, dãy Trường Sơn trùng trùng điệp điệp, một con rắn khổng lồ trên ven biển, tục gọi là núi Văn Mãn, từ bên thượng Lào xuyên qua, chạy xuống miền Nam, khi bò ra tận bờ bể, khi len lỏi theo dòng sông Cửu Long. Ở đây, ngoài ra vùng cao nguyên lại có một vùng bình nguyên chạy dài theo bờ biển, khi thì rộng vài chục cây số, khi thì bị núi chặn đứt đoạn. Ấy là đồng Thanh Hóa và đồng Nghệ An, châu thổ của sông Mã và sông Cả, và vùng bình nguyên do phù sa của sông Danh, sông Nhật Lệ, sông Cầu. 3, ở Nam Việt, địa thế nơi đây lại thay đổi hẳn. Dãy Trường Sơn sau khi chạy dài lối 1.200 cây số ở miền Trung lại hạ thấp và chỉ còn vài ngọn núi lẻ loi trên những cánh đồng bát ngát, khi xưa là vùng biển được bồi lấp bởi đất phù sa. Về phần Nam Việt, ta nhận thấy có 3 miền thiên nhiên. Miền Đông Bắc là một vùng đất cao, gồm rừng và những núi như núi Dinh ở Bà Rịa 480 thước, núi Bà Đen ở Tây Ninh 884 thước, núi Chứa Chan 803 thước và núi Châu Thới 60 thước ở Biên Hòa. Miền Tây Bắc là một vùng đất cao với những hòn núi như núi Thất Sơn, hay là 7 núi, trong đó có núi Cấm 716 thước và núi Sam 237 thước ở Châu Đốc, núi Sạp 80 thước và núi Ba Thê 210 thước ở Long Xuyên. C. Miền Trung Nam Việt là miền đất thấp trũng, bùn sình. Trong ấy có Đồng Tháp 10, châu thổ phì nhiêu do phù sa sông Cửu Long và đồng Cà Mau. Dựa theo những điều đã dẫn giải trên đây, chúng ta có thể kết luận về nguồn gốc và địa lý xa xăm của các dãy núi trong nước ta như thế này. Tất cả đều do dãy Hy Mã Lạp Sơn, Himalaya, mà chạy dài xuống phía Nam, khi trồi lên, khi lặn xuống, và chấm dứt ở miền Đông Bắc Nam Việt, để rồi tủa gân ra miền Tây Bắc Nam Việt,
thành các dãy núi ở Châu Đốc và Long Xuyên sau thời kỳ địa chấn thứ ba đời Tiền Sử. Thật vậy, các nhà địa lý học cho rằng miền Tây Nam Việt trước kia là vịnh biển và hòn đảo, nay được bồi lấp và trở thành ruộng rẫy với núi non. Thuyết này rất đúng vì trong vùng ruộng rẫy nói trên vẫn có chỗ còn thấp, nước đầy quanh năm như Đồng Tháp 10 và Đồng Cà Mau. B. Người ta cũng dùng danh từ Hòn Tri Tôn mà chỉ định vùng Tri Tôn, Xà Tôn là nơi đã mọc lên dãy Thất Sơn hùng vĩ, một mầm non đầy sinh lực đối với dãy Hy Mã, hay ít ra cao nguyên Tây Tạng, cằn cỗi già nua. Điều này không có gì làm cho ta ngạc nhiên. Chúng ta hãy lấy Hòn Sóc và Hòn Đất ở Rạch Giá làm ví dụ. Trước kia mấy hòn này ở ngoài biển khơi, nhưng nhờ có đất phù sa nên đã dính liền với nội địa. Dân chúng đã đến ở, ăn, lập nghiệp trên đó và chung quanh. Vùng này đã được kêu là xã Sóc Sơn và xã Thổ Sơn. Phần 2. Danh hiệu Thất Sơn. Bảy núi là gì? Nói đến Thất Sơn thì ai ai cũng có cảm giác rằng vùng này chứa đựng biết bao huyền bí mà người nào có háo kỳ đến đâu cũng khó mà tìm hiểu cho tận tường. Không cần nói chuyện xa vời, nội một vấn đề danh hiệu cũng đủ làm cho ta mệt trí. Nghe những người ở Châu Đốc, nếu tình cờ các bạn bảo họ kể thử danh hiệu Thất Sơn thì chắc chắn sẽ có nhiều người lúng túng. Thất Sơn là 7 núi, nhưng 7 núi là núi nào với núi nào? Theo ông Lương Văn Phụng, tục gọi chính tròn ở thôn Vĩnh Thạnh Trung, Châu Đốc, trước kia theo tông phái Hiếu Nghĩa và nay là tín đồ Phật giáo Hòa Hảo, thì Thất Sơn là: thứ nhất, Anh Vũ Sơn, núi Két; thứ hai, Ngũ Hồ Sơn, núi dài 5 giếng ở gần núi Két; thứ ba, Thiền Cấm Sơn, núi Gấm hay núi Cấm; thứ tư, Liên Hoa Sơn, núi Tượng; thứ năm, Thủy Đài Sơn, núi Nước, một hòn núi thấp và nhỏ gần như đất bằng vì cao không đầy 50 thước ở gần núi Tượng. Tại đó có cất một cái chùa. Thứ sáu, Ngọa Long Sơn, núi dài; thứ bảy, Phụng Hoàng Sơn, núi Tôi. B. Theo ông Hồ Biểu Chánh thì tuy gọi là 7 núi, song đếm cho hết các chỏm cao thì thấy cả chục có đầu chứ không phải 7. Người xưa đặt cho mỗi chỏm cao một cái tên riêng như núi Tà Chiếu, núi Trà Nghịch, núi Tượng, núi Thốt, núi Ca Âm, núi Năm Sư, núi Khê Lập, núi Ba Xoáy, núi Ngất Sung, núi Nam Vi, núi Đoài Tốn, núi Chân Sum. Đó có lẽ là hồi mới khai mở tỉnh An Giang, quan tổng đốc viết sách địa dư dâng lên triều đình đã do theo thổ âm hoặc hình thế hay phương hướng mà đặt tên cho các ngọn núi trên đây. Mặt khác, dân chúng ở vùng sơn cước này vì không biết được sách địa dư nói trên, hoặc vì trọng phong tục hơn sử sách, nên gọi là núi Trà Sư, núi Két, núi Dài, núi Tượng, núi Bà Đội Ôm, núi Ông Tô. Còn mấy hòn núi cao nằm khoảng giữa Ba Xoáy, Ngất Sung, Nam Vi, Đoài Tốn thì họ kêu chung là vùng núi Cấm. C. Theo một nhà khảo cứu ngoại quốc thì Thất Sơn gồm có núi Trà Sư, núi Két, núi Bà Đội Ôm, núi Cấm, núi Dài, núi Tượng và núi Tô. Giờ đây, chúng tôi xin nói sơ lược về vị trí của 7 hòn núi vừa kể trên, kể từ phía Châu Đốc đi vô. Thứ nhất, núi Trà Sư, cao 50 thước, chiều dài 600 thước, chiều ngang 300 thước, thuộc địa phận thôn Nhân Hưng, tổng Quy Đức, quận Tịnh Biên, ở gần chợ Nhà Bàng. Núi này lấy tên Trà Sư là vì có lẽ một vị tu sĩ tên Trà đã lên đây tu đắc đạo. Thứ hai, núi Két, cao 225 thước, chiều dài 1.100 thước, chiều ngang 1.000 thước, thuộc địa phận thôn Thới Sơn, tổng Quy Đức, quận Tịnh Biên, ở gần chợ Nhà Bàng. Sở dĩ núi này
lấy tên là núi Cát là vì nó có một mỏm đá lớn giống hình mỏ cát Anh Vũ. 3. Núi Bà Dội Ôm, cao 251 thước, chiều dài 2.400 thước, chiều ngang 600 thước, thuộc địa phận thôn Tú Tề, tổng thành Ý, quận Tịnh Biên, ở phía tả đường Lộ Tỉnh. Núi này được đặt tên như thế là vì giống hình một người đàn bà đội cái ôm. Thứ tư, núi Cấm, cao 716 thước, chiều dài 7.500 thước, chiều ngang 6.800 thước, nằm trên địa phận 4 thôn Vĩnh Trung, Thuyết Nạp, tổng thành Ý, quận Tịnh Biên, Nam Quy, tổng thành Lễ và Châu Lan, tổng thành Nghĩa, quận Tri Tôn. Nó ở giữa núi Bà Đội Ôm và núi Dài. Núi này xưa kia lấy tên núi Cấm, Thiên Cấm Sơn, có nghĩa là núi gấm trời. Có lẽ vì các rặng cây xanh và các chõm đá trắng trên núi bị tứ vi, mây phủ, nhiễu doanh nên hiện ra màu gấm vóc đẹp xinh. Nhưng sau này, cái tên núi Cấm lại được phát hiện. Chung quanh cái tên núi Cấm này, nhiều giả thuyết đã được đưa ra. Có người bảo rằng hoàng tử Nguyễn Ánh, sau này là hoàng đế Gia Long, khi xưa thất trận bị quân Tây Sơn truy nã gắt gao, có đến ẩn náu trong núi này. Muốn cho sự ẩn lánh khỏi bị tiết lộ, các quan của nhà vua ra lệnh cấm dân chúng vào núi này. Viện lẽ nơi đó có nhiều yêu tinh và lắm độc xà ác thú. Danh từ núi Cấm được xuất hiệu là vì cớ đó. B. Có người lại nói rằng sở dĩ tên núi Cấm được đặt ra là vì vùng núi này cao nhất, cây cối mọc tràn lan, dày bịch, đá nằm ngang dọc gồ ghề. Khi trước không thấy khoảng trống, chẳng có đường mòn, khó cho nhà chức trách đến mà khám xét được. Cảnh hoang vu, tịch mịch đó rất thuận tiện cho những tay lương sơn bạc tụ tập để gây rối cho xóm làng và các vùng phụ cận. Muốn giữ sự yên tĩnh cho dân tình, nhà chức trách ở tỉnh đương thời mới đem ra lệnh cấm họ ở trong vùng này. Cái thuyết nói tướng cướp Đơn Hùng Tín bị Sở Mật Thám Mỹ Tho hạ sát năm 1926, cấm dân gian bén mảng đến núi này, nơi hùng cứ của y, chắc là không đúng. C. Cũng có người cho rằng tên núi Cấm sở dĩ có là vì Đức Thầy Tây An tiên tri ngày sau tại đây sẽ có đền vàng điện ngọc của Minh Hoàng, nên ngài cấm chư đệ tử cất chùa hay ở trên núi này, để tránh sự làm ô uế núi non trong khi đại tiện hay tiểu tiện. Chúng tôi xin nói thêm rằng về khoản này, Đức Huỳnh giáo chủ cũng có dặn tín đồ của ngài như thế. Thứ năm, núi Dài hay núi Dài, cao 580 thước, chiều dài 8.000 thước, chiều ngang 4.500 thước, nằm trên địa phận 4 thôn Châu Lan, Lương Phi, Bà Chúc, Lệ Trí, tổng thành Ngãi, quận Tri Tôn. Người ta đặt tên như thế là vì núi này dài tới 8 cây số ngàn. 6. Núi Tượng, cao 145 thước, chiều dài 600 thước, chiều ngang gần 400 thước, thuộc thôn Bà Chúc, tổng thành Ngãi, quận Tri Tôn, ở gần núi Dài. Người ta kêu núi Tượng vì nó giống hình con voi. 7. Núi Tô hay Cô Tô hay Ông Tô, cao 614 thước, chiều dài 5.800 thước, chiều ngang 3.700 thước, nằm trên địa phận 4 thôn Tri Tôn, Cô Tô, Ô Lâm và An Tức, tổng thành Lễ, quận Tri Tôn, và ở gần biên giới hai tỉnh Hà Tiên, Rạch Giá. Sở dĩ có tên trên đây là vì núi này giống hình cái tô lật úp. Để kết luận đoạn này, chúng ta thử hỏi trong 3 vị đã kể danh hiệu Thất Sơn, ai là người hữu lý hơn hết? Chúng tôi tưởng không dễ gì xét đoán, bởi vì ông Chính Tròn kể đủ 7 danh từ rất văn chương và có thi vị, dường như ông kể đúng hơn hết. Nhưng tại sao núi Trà Sư, núi Bà Đội, vân vân lại không được kể tới? B. Ông Hồ Biểu Chánh kể tới 12 danh từ lạ tai, nhưng không biết phải áp dụng danh từ nào vào núi này cho đúng. C. Còn nhà khảo cứu ngoại quốc nói trên thì mặc dù kể 7 danh hiệu, nhưng chẳng biết tại sao lại không nói đến núi Dài Năm Giếng, núi Xuân Tô, núi Tà Bét hay núi Phú Cường, núi Nam Vi, núi Voi,
Ba Khạc, vân vân. Âu cũng là một điều huyền bí. Phần B. Năm non là gì? Ai ai cũng nói đến năm non bảy núi, nhưng bảo kể danh hiệu bảy núi thì ít có người kể được. Còn nói đến năm non thì rất ít người biết nó là gì. Theo kết quả sự tìm tòi của chúng tôi thì năm non là năm cái chỏm cao vồ của núi Cấm. Năm cái vồ ấy là: thứ nhất, vồ Bò Hông. Vì khi xưa ít người lai vãng, giống bò hông sinh nở nhiều vô số ở tại vồ này, cao 716 thước ở về hướng Tây. Thứ hai, vồ Đầu. Phải chăng vì là cái vồ đầu tiên mà người ta gặp được khi lên núi do ngã chợ Thum Chưng, cao 584 thước ở về hướng Tây Bắc. Thứ ba, vồ Bà hay Snomparet. Vì ở đây có một cái điện thờ bà chúa xứ, cao 579 thước ở về hướng Nam. Thứ tư, vồ Ông Bướm. Vì khi xưa ông bướm ông voi có về ẩn náu nơi đây, cao 480 thước ở về hướng Bắc. Thứ năm, vồ Thiên Tuế hay Snom Rapen. Vì ở đây có nhiều cây thiên tuế, cao 514 thước ở về hướng Đông. Để kết luận đoạn này, chúng tôi xin nhấn mạnh về sự quan trọng nhất của núi Cấm, một hòn núi mà từ trên không dòm xuống ta thấy chu vi chân núi vẽ thành một cái hình tam giác ba cạnh bằng nhau. Trong những đoạn sau, chúng tôi sẽ nói nhiều về núi này.